Có chuyện như vậy Nam Bết? Anh Can đang nghi ngờ chúng ta đó. Nghi ngờ? Nghi ngờ chuyện gì? Em cũng không biết nữa. Nhưng mà hôm nay anh hỏi em lạ lắm. Hỏi là mình có từng nói dối anh ấy hay không. Em sợ là anh ấy đã biết chúng ta... Chúng ta yêu nhau hả? Nếu mà anh Can biết, chắc là anh sẽ buồn lắm. Anh không thể biết được. Mình không thể để cô ta biết. Anh sẽ chuyển công tác làm việc ở tỉnh khác. Anh sẽ không ở cạnh em, thì Can sẽ hết nghi ngờ thôi. Anh Chi Quyên, Anh không hề muốn Sam đâu Nam Bết. anh ấy phải hạnh phúc. Nam Bết, Chi Quyên, hai người phải đau khổ vì tôi. Vậy tôi đã làm khổ đến hai người mà tôi yêu thương lẫn sao? Can à, Chi Quyên, có chuyện gì? Đơn xin chuyển công tác đến Horizon Hotel, chi nhánh Phuket. Đây là gì vậy? Mình muốn chuyển tới làm việc ở chi nhánh Phuket. Gần đây doanh thu giảm sút, mình muốn tự tới đó trông coi. Mình không thông qua đâu. Mình có một chuyện khác quan trọng hơn để cậu làm đó. Là chuyện gì?
Nam Bớt. Lúc Nam Bớt bị xe tông, mình nghĩ do keo đã gây ra, nhưng chúng ta chưa có bằng chứng. Vậy cậu muốn mình làm gì đây? Mình sẽ chú ý để mắt tới keo. Còn cậu Chi Win, cậu có nhiệm vụ bên cạnh của Nam Bớt. Đưa Nam Bớt đi đây đó, gần gũi chăm sóc Nam Bớt. Nhưng mà Nam Bớt là người yêu của cậu mà. Với lại một điều nữa, mình mà gần gũi Nam Bớt, keo sẽ không để yên đâu. Người khổ sở vẫn là Nam Bớt mà thôi. Đến lúc đó thì mình đã có thể bắt tại trận keo rồi. Còn cậu Chi Win, mình tin là cậu bảo vệ được Nam Bớt. Nha Chi Win, mình tin cậu. Mẹ đi đâu về vậy hả? Tại sao mẹ lại về nhà khuya dữ vậy? Mẹ đi cầu phúc cho ba con mà. Tình cờ mẹ gặp lại bạn cũ, nên mẹ nói chuyện hơi lâu. Mình đi qua nhà lớn đi mẹ. Đi làm gì? Thì bà chủ đó mẹ. Bà chủ gọi hết mọi người trong nhà lại. Con cũng không biết là có chuyện gì nữa. Con đi trước đi. Để mẹ tắm rửa thay đồ rồi mẹ qua đó. Dạ. Đi đi. Dạ. Đi. Dạ con không biết. Tôi không biết. Tôi cũng vậy á. Tôi không biết. Con không biết. Cái gì hả? Có nhà kiểu gì vậy? Không có một ai biết là dì Bin đã biến đi đâu rồi hả? Mà bình thường dì Bin cũng không có bỏ đi lung tung như vậy đâu mẹ. Đi đâu về đâu, dễ cũng nói trước với cô một tiếng hết. Có lẽ là có chuyện gì đó quan trọng đó, nên mới biến mất như vậy. Nhưng mà nó đi đâu kia chứ? Biến đi đâu mất từ sáng tới giờ. Bây giờ tối khuya rồi vẫn chưa trở về là sao? Khi nào dì Bin trở về thì mình sẽ biết được thôi mà mẹ. Ủa mà mẹ có công chuyện gì quan trọng cần tới dì Bin hay sao mà gấp gáp tìm dì Bin như vậy hả mẹ? Cô chủ Keo ơi, cô chủ có nhìn thấy bà quản gia không? Sao tôi phải thấy bà chứ? Ủa, hôm nay cô chủ ở nhà mà. Tôi không có, tôi cũng mới về nhà thôi. Tôi không biết xảy ra chuyện gì hết. Cậu chỉ biết cô thì sao? Tôi cũng không biết nữa. Mà tại sao nội lại muốn tìm dì Bin gấp gáp như vậy? Có chuyện gì hả nội? Thì thấy hơi bất thường thôi. À nội ơi, lúc chị Bin gọi cho nội, dãy không nói với nội là dãy đi đâu hết hả?
Ôi, bà có nghe gì đâu. Bà ấy gọi điện nói cái gì đó. Tín hiệu điện thoại không được tốt cho lắm. Thôi đi. Không thấy thì không thấy. Bây giờ cũng khuya rồi. Thôi, tôi đi về phòng nghỉ ngơi đây. Mà tôi dặn trước, có tin về Biên, thầy La Đa nhớ báo cho tôi biết đó. Dạ. Bà có nghĩ là bà nội nghi ngờ tôi không? Chắc là không đâu. Chuyện lớn như thế này, nếu bà chủ biết thì chắc không im lặng như vậy. Chắc là bà không nghe được gì đâu. Cứ cầu mong là như vậy đi. Nếu khi nào mà bà nội biết được tôi không là con của mẹ tôi, không phải là cháu của bà, tôi sẽ không để cho con nằm bếp. Con cháu thật sự đã yên đâu. Nằm bếp. Chị nói sao hả chị Mel? Tới giờ này mà dì Biên vẫn chưa về nhà nữa hả? Phải, bây giờ bà chủ nóng lòng không chịu được nữa. Tôi thấy cậu Can báo cảnh sát có người mất tích rồi đó. Ui. Cầu mong đừng xảy ra chuyện gì xấu. Cảnh sát họ muốn có thông tin về hình ảnh của chị Pin đó mẹ. Ừ, được con. Để anh đưa em đi, rồi anh ghé đưa đồ cho cảnh sát luôn. Em đi cùng với anh nha. Không cần đâu, em đi làm đi. Tiệc đãi khách hàng trưa nay chắc anh không đi đâu. Em với chị Quyên đi thay anh nha. Dạ được anh Can. Con đi trước nha thưa nội thưa mẹ. Dạ. Đi thôi. Alo, tôi nghe. Phải rồi, tôi là La Đa Kiệt Cha Con đây. Cái gì chứ? Ôi. Chuyện gì vậy La Đa? Ai gọi đến mà sao nét mặt như vậy? Cảnh sát gọi điện đến đó mẹ. Cảnh sát gọi vì chuyện của Biên phải không con? Dạ, họ nói là thấy một cái xác phụ nữ. Họ muốn chúng ta đến đó xem. Họ nghi ngờ người đó là dì Biên đó mẹ. Cái gì chứ? Vậy nghĩa là bà Biên chết rồi sao? Mẹ ơi, mẹ bình tĩnh đi mẹ. Đừng xúc động quá mà. Sải à, chăm sóc bà đi, mau lên. Can ơi, Can. Chết rồi. Cái gì hả? Cảnh sát tìm thấy xác của bà Biên rồi sao? Phải. Nghe bà chủ nói là cảnh sát nghi ngờ đó là xác của dì Biên đó. Cho nên bây giờ bà nội và bà chủ đang định đi coi cái xác đó. Sao họ tìm thấy xác nhanh như vậy chứ? Cô chủ ơi, nếu đó thực sự là xác của dì Biên thì mọi chuyện sẽ rắc rối lớn rồi. Tôi nghĩ là chúng ta... Không việc gì phải sợ cả. Chúng ta đã xử lý hết rồi mà.
không có bằng chứng gì chỉ hướng về mình. Thi thể này đây. Trời ơi, dì Biên, dì Biên, dì Mẹ, Biên. bình tĩnh đi mẹ. Bình tĩnh đi. Trời ơi, chính là dì Biên. Không thể nào. Dì Biên. Nạn nhân đã tắt thở, vì bị đâm mạnh bằng dao nhọn. Sau đó xác bị đem thả trôi sông. Không biết ai đã làm dì Biên tới mức này nữa. Chúng tôi tìm thấy xác hồi sáng và thấy một cái vòng chân trẻ con ở trong người nạn nhân. Tôi nghĩ đây là người mà gia đình bà đang tìm kiếm. Đây Đây là cái vòng. Cha con. Mẹ, cái vòng này bị mất cách đây hơn 20 năm rồi mà. Sao nó lại nằm ở chỗ dì Biên được vậy hả? Bà có nghĩ tới là người chết là người đã trộm cái vòng đó không? Không thể nào như vậy đâu. Nhất định không thể nào như vậy được. Dì Biên ở với chúng tôi từ lâu rồi, dì ấy rất đáng tin. Dì ấy không thể nào ăn cắp được. Còn chiếc vòng đó cách đây hơn 20 năm đã mất rồi. Tôi vẫn đang ngạc nhiên là sao nó lại nằm trong tay của dì Biên đây. Cái vòng bị mất đó lại tìm thấy trong cơ thể người chết. Nếu không phải người chết đã ăn trộm thì có thể có khả năng là người chết đã dành từ chính kẻ đã ra tay giết mình. Hả? Có nghĩa là sao hả anh? Mới chỉ là suy đoán mà thôi. Người chết có thể đã đi gặp kẻ trộm chiếc vòng này, rồi cố gắng giành cho được nó, rồi bị kẻ đó giết để bịt miệng. Dì Biên bị giết để bịt miệng sao? Cô chủ kêu đó không phải là cháu của bà chủ. Đã có sự nhầm lẫn. Đứa bé đã bị đánh tráo sau khi sinh. Kêu là con của... Nè Biên, nói tiếp đi. Alo. Cẩn thận đó. Đó có phải là xác của dì Biên không vậy hả dì? Đúng vậy. Bà quản gia chết rồi. Bà chết rồi. Sao chết nhanh vậy? Cảnh sát nói gì hả Canh? Dì Biên bị giết chết. Cảnh sát suy đoán là dì Biên bị giết để bịt miệng. Giết bịt miệng? Dì có nghĩa là sao vậy hả dì? Dì Biên đã biến mất khỏi nhà, rồi bị giết. Và bây giờ thì cảnh sát tìm thấy vòng chân trẻ con, có khắc dòng chữ họ kề cha con ở trong người của dì Biên. Cái gì chứ? Đó là cái vòng chân mà tôi đã đeo cho con tôi từ ngày mới sinh ra. Nó đã biến mất đi từ lúc đó, không biết là ai đã lấy đi nữa. Rồi bây giờ, không hiểu tại sao lại nằm trong người dì Biên. Cho nên cảnh sát mới suy đoán là dì Biên biết ai đó đã lấy, rồi cố gắng để giành lại, nhưng bị giết chết để bịt miệng.
Thôi đi, tại sao lại đứng ở đây nói chuyện như vậy chứ? Đi vào nhà thôi. Thôi đừng khóc nữa Mèo. Chị Mèo à, chị Mèo. Chị biết tại sao lại như vậy? Chị Mèo à, đừng khóc nữa mà. Cái vòng đó mất thật rồi. Vậy là chính bà ta đã lấy cái vòng đi. Chúng ta cần phải nói chuyện. Nhanh lên, nhanh lên. Cái dòng trẻ con tìm thấy trên người của dì Bin có nghĩa là sao hả? Nó là cái vòng chân đã được đeo vào người của Năm Bết từ lúc mới sinh. Chị tôi đã đem Năm Bết đi, nên cũng đã đem theo cái vòng đó đi luôn. Cái gì chứ? Rồi sao bà ta lấy được nó đi? Tôi nghĩ là do chị Bin đã lục soát rồi tìm thấy trong phòng của tôi. Trời ơi! Vậy là bà ta đã biết được sự thật. Là do cái dòng đó hả? Bà giữ cái dòng đó để làm cái gì? Sao bà không bán nó hay là bà dứt nó luôn đi? Bà cũng biết rằng cái dòng đó nó là bằng chứng để cho mọi người biết được con Nam Bết đó là con của mẹ tôi, là cô chủ của dòng họ Kịt cha con chứ không phải là tôi. Tôi không nghĩ là mọi chuyện lại ra nông nổi như vậy. Thật là... Trước giờ bà không biết suy nghĩ cái gì hết. Nếu như mà mọi người biết được sự thật này về cái vòng chân đó của bà, thì đó là lỗi của bà. Bà đã làm hại cuộc đời của tôi. Cô chủ. Thì ra Kêu là con của Biết Cun thật sao? Không. Không phải. Không phải đâu. Không. Không thể nào được. Không thể nào là con Kêu. Con Kêu không phải là con cháu thật của mình. Không thể nào được. Không. Không. Không thể nào được. Có lẽ là do Biết Cun nó giận chuyện để mà âm mưu tìm đường cho con bé Năm Bết, con của nó, thay thế vị trí của cháu mình đây mà. Ta không có dễ tin đâu. Ta phải tìm hiểu cho rõ ràng cái chuyện này. Anh Công à, tôi không tìm thấy gì bất thường hết.
Dù sao tôi cũng xin thẩm tra thêm với những người giúp việc trong nhà bà Lada, những người làm việc gần gũi với nạn nhân. Dạ được chứ. Vậy mời cảnh sát xuống phòng dưới cho tiện. Mọi người nhớ một lát nữa hãy hợp tác với cảnh sát nha. Hả? Dạ. Dạ. Tôi xin hỏi một câu cuối cùng. Không biết là có ai từng nhìn thấy cái dòng chân trẻ con này không? Bà biết Kun, bà từng nhìn thấy cái dòng này chưa? Chưa từng thấy bao giờ. Vậy hả? Nếu như không có ai từng nhìn thấy cái dòng này, tôi cũng không có câu hỏi gì để hỏi nữa. Xin cảm ơn mọi người vì đã hợp tác với cảnh sát. Nè, chú cảnh sát à. Dù sao tôi cũng nhờ chị chú ý đến mọi người trong nhà xem có gì khác thường không. Tôi xin nói thẳng với cảnh sát là mẹ của tôi cũng đã suy nghĩ rất là nhiều rồi, nhưng không có ai đáng để nghi ngờ là người đã giết chết dì Pin hết. Đừng vội kết luận như vậy. Vì tôi xem xét vụ án thấy thủ phạm có thể là người rất gần gũi với nạn nhân. Vậy anh cảnh sát cho rằng kẻ giết người là người trong nhà sao? Chúng tôi chỉ suy đoán thôi. Vậy thôi, chúng tôi xin phép ra về. Nếu phía chị có gì cần bổ sung thêm, xin liên hệ với chúng tôi. Dạ được. Để giúp cho cảnh sát sớm bắt được hung thủ đã giết chết dì Pin, tôi sẵn sàng hợp tác tất cả với cảnh sát. Vậy xin chào chị. Dạ xin chào. Đang nghĩ gì vậy dì Sải? Cô có nhớ cảnh sát hỏi mình có nhìn thấy cái dòng trẻ con hay không hồi nãy đó? Sao vậy? Tôi nghĩ Tùng thấy đó rồi. Thấy? Ở đâu vậy? Ôi, nghĩ hoài cũng không nghĩ ra được. Mệt quá không nghĩ nữa. Mệt quá. Thôi đi, không nghĩ nữa. Con không cần phải lo nha Keo. Nội sẽ tìm hiểu cho rõ chuyện này. Bà chủ ơi, luật sư Bra sổng tới rồi. Dạ xin chào bà. Chào ông. Tôi làm phiền ông quá. Kêu ông tới tận nhà gặp là vì tôi có chuyện quan trọng cần luật sư tư vấn. Xin hỏi có chuyện gì? Chuyện này bí mật. Đi theo tôi. Cái gì thưa bà? Bà muốn chứng minh rằng
Cô Keo là con gái thật sự của Lada. Tại sao bà phải làm như vậy chứ? Bởi vì cô chủ là con gái thật sự của Lada rồi còn gì. Chuyện đó thì tôi không biết. Nhưng có kẻ xấu hiện nay đang rắp tâm dựng chuyện là con Keo không phải là con ruột của Lada, cũng không phải là cháu ruột của tôi. Nên tôi muốn có bằng chứng để khẳng định chuyện này, để tất cả mọi chuyện kết thúc xong hết cho rồi. Cũng không khó gì. Chỉ việc để cô Lada và cô chủ Keo đi lấy máu để xét nghiệm DNA. Chỉ mấy ngày sau thôi, bà sẽ có được kết quả chắc chắn để chứng minh cách này chính xác. Không ai có thể chối cãi được. Không được đâu. Tôi làm vậy không có được đâu. Tôi không muốn nói thẳng ra để Lada biết chuyện. Và tôi cũng không muốn cháu tôi, con Keo nó thấy tủi thân. Tôi sợ nó nghĩ là bà nội đang nghi ngờ nó, nghĩ nó không phải là cháu thật. Luật sư Ra Sổng có cách nào khác không, để chứng minh rõ chuyện này mà không để cho những người trong cuộc biết chuyện? Mẹ à, con đi trước đây. Đi tới nhà của Jin ở Chiang Rai thì cũng đã gần chiều rồi. Con đi đi. Bà Bin này mất bất thình lình như vậy là đã đích thân đi báo tin cho người nhà cũng tốt. Vì dù sao đi nữa, bà Bin cũng ở với gia đình mình lâu cả mấy chục năm rồi. Dạ. À, biết Kun, nhờ cô ở nhà trong nhà. Dạ. Keo, chăm sóc nội tốt nha con. Đừng có lo đi chơi thôi đó, nghe chưa? Ơi, Lada nè, đi nhanh lên đi, không cần lo ở nhà đâu, đi đi. Dạ, thôi con đi nha mẹ. Dạ con chào mẹ. Keo con muốn đi đâu thì con cứ đi đi nha, không cần lo cho nội. Con định là con sẽ đi làm tóc, con đi không lâu đâu, chút xíu con sẽ về. Vậy thì con cứ đi đi. Cũng không cần phải vội về đâu, cứ thoải mái ha. Vậy để con đi lấy túi xách nha nội. Nếu không lấy máu, chúng ta cũng có thể lấy tóc hoặc là móng tay của cô Lada và cô Keo để xét nghiệm DNA cũng được. Bằng cách này, bà có thể có kết quả chứng minh mà người trong cuộc không hề biết đến. Nhiều đây thôi, chắc là cũng đủ rồi.
Sao ít vậy nè? Cái này không có cái gì cả. Hơi. Được rồi. Cái này nhiều nè. Ôi, vụng về quá đi thôi. Càng dỗi thì càng hỏng.